Xin chào tất cả các bạn thân mến. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn về cái chủ đề đấy, chính là cái cách để các bạn nâng cấp những cái nguồn sóng năng lượng trong cơ thể để các bạn có thể thu hút về cuộc sống của mình nhiều hơn những cái điều tốt đẹp. Bởi vì khi các bạn càng tri ân những cái gì các bạn có thì các bạn càng sẽ càng có nhiều hơn. Cái sai lầm của chúng ta là chúng ta cứ nghĩ rằng chúng ta phải có cái gì đó, chúng ta mong được cái gì đó rồi thì chúng ta mới cảm ơn. Nhưng bây giờ cái việc mà chúng ta cần làm là gì? Không chỉ cảm ơn với những thứ bạn có, còn cảm ơn với những thứ các bạn chưa có nữa. Thì vũ trụ này sẽ nhận được cái thông điệp là bạn giàu có, bạn trù phú trong trái tim của mình. Thì vũ trụ này sẽ mang đến cho bạn những cái điều đó, đúng không? Vũ trụ sẽ mang đến cho bạn những cái thứ thực tại nó xảy ra, nó phù hợp với cái tần số rung động năng lượng trong cái cơ thể của bạn. Vì thế những cái lời tri ân, những cái lời cảm ơn là cách kết nối nhanh nhất đối với vũ trụ và khiến cho những điều bạn muốn sớm xảy ra, cũng như những điều các bạn đang có sẽ tiếp tục ở bên cạnh các bạn, và bạn sẽ sống một cuộc sống đầy đủ, thoải mái, hạnh phúc và bình yên. Bây giờ chúng ta sẽ cùng lắng nghe những cái câu khẳng định này, những cái lời tri ân, những cái lời cảm ơn này để nâng cấp nguồn sóng năng lượng trong cơ thể của các bạn nhé. Và các bạn nhớ cho mình là các bạn nghe càng nhiều càng tốt, và nên duy trì mỗi ngày. Nó sẽ giúp cho cuộc sống của các bạn ngày càng bình yên, và các bạn sẽ có được mọi thứ trong cuộc sống mà các bạn mong muốn đó. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một cơ thể lành lặn. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con có một cuộc sống đầy đủ về vật chất và tinh thần. Xin cảm ơn cuộc đời vì con đang sống rất hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một tình yêu trọn vẹn, một tình yêu thăng hoa, một tình yêu viên mãn. Xin cảm ơn cuộc đời vì ngày hôm nay con đang rất vui vẻ. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một ngày vui. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con sự đầy đủ về vật chất và tinh thần. Xin cảm ơn cuộc đời vì con ngày càng giàu có hơn, hạnh phúc hơn, viên mãn hơn, đầy đủ hơn, sung túc hơn. Xin cảm ơn cuộc đời đã cho con lắng nghe được tiếng chim hót mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con cảm nhận được vị ngon của những món ngon mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì cho con đôi mắt sáng để có thể nhìn thấy vạn vật xung quanh, nhìn thấy sự tốt đẹp và trù phú của cuộc sống này. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con khả năng, năng lực để có thể xử lý tất cả những vấn đề trong cuộc sống. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con là một người có ý nghĩa trong cuộc sống của những người con yêu. Xin cảm ơn cuộc đời vì càng ngày con càng hạnh phúc hơn. Xin cảm ơn cuộc đời đã cho con tất cả những điều tốt đẹp nhất: sức khỏe, tiền bạc, sự bình yên trong tâm hồn. Xin cảm ơn cuộc đời vì con đang hạnh phúc, viên mãn và ngày càng hạnh phúc hơn nữa. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một cơ thể lành lặn. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con có một cuộc sống đầy đủ về vật chất và tinh thần. Xin cảm ơn cuộc đời vì con đang sống rất hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một tình yêu trọn vẹn, một tình yêu thăng hoa, một tình yêu viên mãn. Xin cảm ơn cuộc đời vì ngày hôm nay con đang rất vui vẻ. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một ngày vui. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con sự đầy đủ về vật chất và tinh thần. Xin cảm ơn cuộc đời vì con ngày càng giàu có hơn, hạnh phúc hơn, viên mãn hơn, đầy đủ hơn, sung túc hơn. Xin cảm ơn cuộc đời đã cho con lắng nghe được tiếng chim hót mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con cảm nhận được vị ngon của những món ngon mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì cho con đôi mắt sáng để có thể nhìn thấy vạn vật xung quanh, nhìn thấy sự tốt đẹp và trù phú của cuộc sống này. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con khả năng, năng lực để có thể xử lý tất cả những vấn đề trong cuộc sống. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con là một người có ý nghĩa trong cuộc sống.
cuộc sống của những người con yêu. Xin cảm ơn cuộc đời vì càng ngày con càng hạnh phúc hơn. Xin cảm ơn cuộc đời đã cho con tất cả những điều tốt đẹp nhất: sức khỏe, tiền bạc, sự bình yên trong tâm hồn. Xin cảm ơn cuộc đời vì con đang hạnh phúc, viên mãn và ngày càng hạnh phúc hơn nữa. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một cơ thể lành lặn. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con có một cuộc sống đầy đủ về vật chất và tinh thần. Xin cảm ơn cuộc đời vì con đang sống rất hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một tình yêu trọn vẹn, một tình yêu thăng hoa, một tình yêu viên mãn. Xin cảm ơn cuộc đời vì ngày hôm nay con đang rất vui vẻ. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một ngày vui. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con sự đầy đủ về vật chất và tinh thần. Xin cảm ơn cuộc đời vì con ngày càng giàu có hơn, hạnh phúc hơn, viên mãn hơn, đầy đủ hơn, sung túc hơn. Xin cảm ơn cuộc đời đã cho con lắng nghe được tiếng chim hót mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con cảm nhận được vị ngon của những món ngon mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì cho con đôi mắt sáng để có thể nhìn thấy vạn vật xung quanh, nhìn thấy sự tốt đẹp và chủ phú của cuộc sống này. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con khả năng, năng lực để có thể xử lý tất cả những vấn đề trong cuộc sống. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con là một người có ý nghĩa trong cuộc sống của những người con yêu. Xin cảm ơn cuộc đời vì càng ngày con càng hạnh phúc hơn. Xin cảm ơn cuộc đời đã cho con tất cả những điều tốt đẹp nhất: sức khỏe, tiền bạc, sự bình yên trong tâm hồn. Xin cảm ơn cuộc đời vì con đang hạnh phúc, viên mãn và ngày càng hạnh phúc hơn nữa. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một cơ thể lành lặn. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con có một cuộc sống đầy đủ về vật chất và tinh thần. Xin cảm ơn cuộc đời vì con đang sống rất hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một tình yêu trọn vẹn, một tình yêu thăng hoa, một tình yêu viên mãn. Xin cảm ơn cuộc đời vì ngày hôm nay con đang rất vui vẻ. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một ngày vui. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con sự đầy đủ về vật chất và tinh thần. Xin cảm ơn cuộc đời vì con ngày càng giàu có hơn, hạnh phúc hơn, viên mãn hơn, đầy đủ hơn, sung túc hơn. Xin cảm ơn cuộc đời đã cho con lắng nghe được tiếng chim hót mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con cảm nhận được vị ngon của những món ngon mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì cho con đôi mắt sáng để có thể nhìn thấy vạn vật xung quanh, nhìn thấy sự tốt đẹp và chủ phú của cuộc sống này. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con khả năng, năng lực để có thể xử lý tất cả những vấn đề trong cuộc sống. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con là một người có ý nghĩa trong cuộc sống của những người con yêu. Xin cảm ơn cuộc đời vì càng ngày con càng hạnh phúc hơn. Xin cảm ơn cuộc đời đã cho con tất cả những điều tốt đẹp nhất: sức khỏe, tiền bạc, sự bình yên trong tâm hồn. Xin cảm ơn cuộc đời vì con đang hạnh phúc, viên mãn và ngày càng hạnh phúc hơn nữa. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một cơ thể lành lặn. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con có một cuộc sống đầy đủ về vật chất và tinh thần. Xin cảm ơn cuộc đời vì con đang sống rất hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một tình yêu trọn vẹn, một tình yêu thăng hoa, một tình yêu viên mãn.
Xin cảm ơn cuộc đời vì ngày hôm nay con đang rất vui vẻ. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một ngày vui. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con sự đầy đủ về vật chất và tinh thần. Xin cảm ơn cuộc đời vì con ngày càng giàu có hơn, hạnh phúc hơn, viên mãn hơn, đầy đủ hơn, sung túc hơn. Xin cảm ơn cuộc đời đã cho con lắng nghe được tiếng chim hót mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con cảm nhận được vị ngon của những món ngon mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì cho con đôi mắt sáng để có thể nhìn thấy vạn vật xung quanh, nhìn thấy sự tốt đẹp và chủ phú của cuộc sống này. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con khả năng, năng lực để có thể xử lý tất cả những vấn đề trong cuộc sống. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con là một người có ý nghĩa trong cuộc sống của những người con yêu. Xin cảm ơn cuộc đời vì càng ngày con càng hạnh phúc hơn. Xin cảm ơn cuộc đời đã cho con tất cả những điều tốt đẹp nhất: sức khỏe, tiền bạc, sự bình yên trong tâm hồn. Xin cảm ơn cuộc đời vì con đang hạnh phúc, viên mãn và ngày càng hạnh phúc hơn nữa. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một cơ thể lành lặn. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con có một cuộc sống đầy đủ về vật chất và tinh thần. Xin cảm ơn cuộc đời vì con đang sống rất hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một tình yêu trọn vẹn, một tình yêu thăng hoa, một tình yêu viên mãn. Xin cảm ơn cuộc đời vì ngày hôm nay con đang rất vui vẻ. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một ngày vui. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con sự đầy đủ về vật chất và tinh thần. Xin cảm ơn cuộc đời vì con ngày càng giàu có hơn, hạnh phúc hơn, viên mãn hơn, đầy đủ hơn, sung túc hơn. Xin cảm ơn cuộc đời đã cho con lắng nghe được tiếng chim hót mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con cảm nhận được vị ngon của những món ngon mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì cho con đôi mắt sáng để có thể nhìn thấy vạn vật xung quanh, nhìn thấy sự tốt đẹp và chủ phú của cuộc sống này. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con khả năng, năng lực để có thể xử lý tất cả những vấn đề trong cuộc sống. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con là một người có ý nghĩa trong cuộc sống của những người con yêu. Xin cảm ơn cuộc đời vì càng ngày con càng hạnh phúc hơn. Xin cảm ơn cuộc đời đã cho con tất cả những điều tốt đẹp nhất: sức khỏe, tiền bạc, sự bình yên trong tâm hồn. Xin cảm ơn cuộc đời vì con đang hạnh phúc, viên mãn và ngày càng hạnh phúc hơn nữa. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một cơ thể lành lặn. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con có một cuộc sống đầy đủ về vật chất và tinh thần. Xin cảm ơn cuộc đời vì con đang sống rất hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một tình yêu trọn vẹn, một tình yêu thăng hoa, một tình yêu viên mãn. Xin cảm ơn cuộc đời vì ngày hôm nay con đang rất vui vẻ. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một ngày vui. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con sự đầy đủ về vật chất và tinh thần. Xin cảm ơn cuộc đời vì con ngày càng giàu có hơn, hạnh phúc hơn, viên mãn hơn, đầy đủ hơn, sung túc hơn. Xin cảm ơn cuộc đời đã cho con lắng nghe được tiếng chim hót mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con cảm nhận được vị ngon của những món ngon mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì cho con đôi mắt sáng để có thể nhìn thấy vạn vật xung quanh, nhìn thấy sự tốt đẹp và chủ phú của cuộc sống này.
cho con khả năng, năng lực để có thể xử lý tất cả những vấn đề trong cuộc sống. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con là một người có ý nghĩa trong cuộc sống của những người con yêu. Xin cảm ơn cuộc đời vì càng ngày con càng hạnh phúc hơn. Xin cảm ơn cuộc đời đã cho con tất cả những điều tốt đẹp nhất: sức khỏe, tiền bạc, sự bình yên trong tâm hồn. Xin cảm ơn cuộc đời vì con đang hạnh phúc, viên mãn và ngày càng hạnh phúc hơn nữa. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một cơ thể lành lặn. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con có một cuộc sống đầy đủ về vật chất và tinh thần. Xin cảm ơn cuộc đời vì con đang sống rất hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một tình yêu trọn vẹn, một tình yêu thăng hoa, một tình yêu viên mãn. Xin cảm ơn cuộc đời vì ngày hôm nay con đang rất vui vẻ. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một ngày vui. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con sự đầy đủ về vật chất và tinh thần. Xin cảm ơn cuộc đời vì con ngày càng giàu có hơn, hạnh phúc hơn, viên mãn hơn, đầy đủ hơn, sung túc hơn. Xin cảm ơn cuộc đời đã cho con lắng nghe được tiếng chim hót mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con cảm nhận được vị ngon của những món ngon mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì cho con đôi mắt sáng để có thể nhìn thấy vạn vật xung quanh, nhìn thấy sự tốt đẹp và chủ phú của cuộc sống này. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con khả năng, năng lực để có thể xử lý tất cả những vấn đề trong cuộc sống. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con là một người có ý nghĩa trong cuộc sống của những người con yêu. Xin cảm ơn cuộc đời vì càng ngày con càng hạnh phúc hơn. Xin cảm ơn cuộc đời đã cho con tất cả những điều tốt đẹp nhất: sức khỏe, tiền bạc, sự bình yên trong tâm hồn. Xin cảm ơn cuộc đời vì con đang hạnh phúc, viên mãn và ngày càng hạnh phúc hơn nữa. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một cơ thể lành lặn. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con có một cuộc sống đầy đủ về vật chất và tinh thần. Xin cảm ơn cuộc đời vì con đang sống rất hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một tình yêu trọn vẹn, một tình yêu thăng hoa, một tình yêu viên mãn. Xin cảm ơn cuộc đời vì ngày hôm nay con đang rất vui vẻ. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một ngày vui. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con sự đầy đủ về vật chất và tinh thần. Xin cảm ơn cuộc đời vì con ngày càng giàu có hơn, hạnh phúc hơn, viên mãn hơn, đầy đủ hơn, sung túc hơn. Xin cảm ơn cuộc đời đã cho con lắng nghe được tiếng chim hót mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con cảm nhận được vị ngon của những món ngon mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì cho con đôi mắt sáng để có thể nhìn thấy vạn vật xung quanh, nhìn thấy sự tốt đẹp và chủ phú của cuộc sống này. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con khả năng, năng lực để có thể xử lý tất cả những vấn đề trong cuộc sống. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con là một người có ý nghĩa trong cuộc sống của những người con yêu. Xin cảm ơn cuộc đời vì càng ngày con càng hạnh phúc hơn. Xin cảm ơn cuộc đời đã cho con tất cả những điều tốt đẹp nhất: sức khỏe, tiền bạc, sự bình yên trong tâm hồn. Xin cảm ơn cuộc đời vì con đang hạnh phúc, viên mãn và ngày càng hạnh phúc hơn nữa. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một cơ thể lành lặn. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con có một cuộc sống đầy đủ về vật chất và tinh thần.
Xin cảm ơn cuộc đời vì con đang sống rất hạnh phúc. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một tình yêu trọn vẹn, một tình yêu thăng hoa, một tình yêu viên mãn. Xin cảm ơn cuộc đời vì ngày hôm nay con đang rất vui vẻ. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con một ngày vui. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con sự đầy đủ về vật chất và tinh thần. Xin cảm ơn cuộc đời vì con ngày càng giàu có hơn, hạnh phúc hơn, viên mãn hơn, đầy đủ hơn, sung túc hơn. Xin cảm ơn cuộc đời đã cho con lắng nghe được tiếng chim hót mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con cảm nhận được vị ngon của những món ngon mỗi ngày. Xin cảm ơn cuộc đời vì cho con đôi mắt sáng để có thể nhìn thấy vạn vật xung quanh, nhìn thấy sự tốt đẹp và chủ phú của cuộc sống này. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con khả năng, năng lực để có thể xử lý tất cả những vấn đề trong cuộc sống. Xin cảm ơn cuộc đời vì đã cho con là một người có ý nghĩa trong cuộc sống của